Nước mắm Colorman, đậm đà hương vị truyền thống. Ôi! Rồi, cảm ơn, xin cảm ơn. Xin cảm ơn, xin đa tạ. Hẹn ngày gặp lại. Chào đón công tử về vàng công tử. Thưa quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình Thiên Đường ẩm thực. Chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty truyền thông và giải trí Điện Quân thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7. Xin chân thành cảm ơn nước mắm Colorman đã đồng hành cùng với chương trình. Và thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay chúng tôi chào mừng quý vị đến với chương trình trong tâm thế vô cùng nhẹ nhàng và thoải mái. Chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị những gương mặt trẻ trung, hồn nhiên, sôi nổi và năng động. Mời hai đội xuất hiện. Tại sao không ai xuất hiện? Đỗ tộc trưởng tìm được em. Bây giờ có ra không? Đỗ tộc trưởng tìm được em. Không rảnh đâu đi tìm, ra không ra thôi. Đỗ tộc trưởng tìm được em. Ai rảnh quá vậy? Được rồi, không ra tôi kiếm đứa mập chứ tôi chích cho một cái xì hơi liền. Bà. Em bị bắt rồi mọi người ơi. Ủa? Mọi người. Chết rồi, có con tin rồi, phải ra thôi. Ba ta run. Ba ta run. Ba ta run. Trời ơi, bé này lố quá cưng. Tộc trưởng ơi, chích tiền cho em đi tộc trưởng. Nè, ra. Tím của đường ra. Các anh chị ở đội mình đâu rồi ạ? Ra khỏi cái lều em ơi. Trời ơi, tao... Dạ, em chào tộc trưởng. Đội bên kia ổn ha. Ủa? Ghế của tôi bà, ghế của tôi đây nha. Không. Tại ở nhà em là quen CEO á, chỗ em ngồi. Cái phong cách CEO của nó đó tộc trưởng. Bà là từ khi mà có chồng là cái đầu có vấn đề nha. Anh, tại vì chưa tan thuốc mê anh. Chưa tan thuốc tê. Thuốc tê. Làm gì mà thuốc tê? Nó mổ. Mổ anh. Mổ gì? Dạ em xin em bé à. Trai gái? Dạ gái. Chúc mừng. Dạ cảm ơn Gái. anh. Dạ. Chúc mừng. Anh cũng gái. Có con rồi sống đàng hoàng tử tế nha. Dạ. Rồi thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay hai đội chơi là những gương mặt trẻ đầy triển vọng và đây là những gương mặt tàn phá sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh. Trời ơi trời. Ghê vậy anh, cái câu gì mà tàn sát vậy anh? Ý là đi tới đâu là khán giả đông nghẹt ở đó. Câu này thì em chịu, câu này em chịu nha mọi Thì người. cũng có những gương mặt quý vị biết rồi và cũng có những gương mặt mới quý vị chưa biết nhiều lắm. Bây giờ chúng ta sẽ ngồi vào bàn cùng tâm sự với nhau. Xin mời. Rồi đầu tiên mời đội Lê Nhân giới thiệu nào. Dạ em xin chào mọi người. Ủa em dạ châm ngưng chút xíu. Ủa Chun ơi, sao mới thấy em áo tím mà giờ sao nó nhạt màu nhanh vậy cưng? Giờ sao nó nhạt màu nhanh vậy cưng? Bởi vì là con người em là một cái con người mà dễ phôi phai theo năm tháng anh. Cho nên là từ màu tím từ nãy giờ là nó trôi sang màu hồng mất rồi. Bây giờ anh nhường em giới thiệu trước đi. Dạ vâng, xin giới thiệu với tất cả các quý vị khán giả, mình tên là Long Chun và hiện tại mình đang là một TikTok creator. Ngày hôm nay là rất là vui được ngồi đây với những anh chị hết sức duyên dáng, cũng cố để cho mà duyên dáng bằng các anh chị là không phải rất là mang tiếng ạ. Chị Duyên lại. Bớt lại. Nói vậy chút anh chị nói không vui khán giả chửi anh chị. Tội nghiệp anh chị. Dạ. Tới phần vui của chị rồi đó. Tới phần vui của chị. Vâng, và lời nói đầu tiên thì Thiên Ngọc xin được phép gửi lời chào đến trọng đến Bán đồ hả? Hả? Đi bán đồ hả? Ủa? Đây không phải là hội chợ thương mại. Thưa các anh chị hãy cẩn trọng. Xin mời chị CEO hãy nói chuyện bình thường trở lại. Dạ, tại vì bình thường ngồi salon quen rồi đó. Dạ, ngồi ghế thấp thì em cũng hơi khó chịu chút xíu. Vâng, và lời nói đầu tiên thì cho phép Trà Ngọc xin gửi đến Y chang mấy. đó là giống em đi đám cưới luôn á. Giống em đi đám cưới kia luôn. Và bước vào lên đường là cô dâu chú rể xin mời bà. Đó y chang. Đó. Rất là giống em đi đám cưới luôn á. Dạ xin chào mọi người. Dạ em là Trà Ngọc. Dạ và trong thời gian vừa qua thì một thời gian em vắng bóng không có xuất hiện trong các game show cũng như các chương trình truyền hình là do em đi làm mẹ. Dạ em làm mẹ xong rồi bây giờ em quay trở lại.
Dạ, cũng hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ và những sản phẩm tiếp theo của em. Dạ. Dạ, xin chào mọi người, em tên là Lê Nhân và hiện tại em là một diễn viên tự do. Em xin hết, cảm ơn mọi người. Ở đây ai diễn viên bị gò bó mà anh giới thiệu anh diễn viên tự do. Đến em cho mọi người. Tới em á. Tới em. Dạ, xin chào tất cả mọi người, mình xin tự giới thiệu, mình tên là Tun Phạm và hiện tại thì mình đang là một TikToker. Dạ. Thưa quý vị, vừa rồi là một sự giới thiệu nhạt nhẽo vô cùng tận. Đó, hồi nãy tại con bé này nè. Rồi, con bé này coi như mở đầu phải không? Mở đầu. Bây giờ nè, bây giờ hỏi rồi giới thiệu luôn đi Ngân. Dạ. Dạ, xin chào tất cả mọi người. Em tên là Phạm Ngân Thảo. Mọi người dành cho biệt danh là Thánh Súng. Và hiện tại em đang bán hàng online. Mọi người có cần mua gì thì ghé Facebook của em nha. Facebook em là Phạm Ngân Thảo Thánh Súng. Ủa gì kỳ vậy bé ơi? Lại là hội chợ thương mại rồi. Thưa quý vị, Thánh Súng bây giờ đã trở thành thánh sứ rồi. Nếu mà nói về xứ thì ở đây không phải một người. Nếu mà nói về xứ thì ở đây không phải một người. Tự nhiên nói xong cái tém môi lại liền luôn á. Rồi bây giờ tới Ngọc nè. Xin chào tộc trưởng, chào các bạn. Xin được gửi lời chào đến những nụ cười toàn xứ ở đây. Mình rất là vui được gặp lại các bạn ở đây. Tại vì công việc của mình thì cũng có nhiều cái cơ hội gặp các bạn. Nhưng mà cũng lâu lắm rồi không gặp ha. Không lẽ mình lẹ lên chút xíu được không bé? Dạ không, tại vì cái đoạn vui nó nằm ở chút nữa. Ok, đợi nha. Trời, tự dám tự rào cái đoạn vui là biết sao rồi. Để nè. Đợi nha mọi người. Tập trung nha mọi người. Dạ, thì nói chung là Chuẩn bị cười nha, chuẩn bị cười. nói chung là cái công việc của mình á thì mình cũng rất là tự tin để mình gặp gỡ mọi người, cho nên là trong một thời gian mình cũng chuẩn bị nè. Trong một thời gian mà mình theo dõi đó thì mình rất là Chương trình đến đây là hết, xin chào mừng quý vị. Bây giờ về mình bắt đầu hỏi ha. Tại vì ở đây là cũng có nhiều gương mặt ai cũng biết rồi, nhưng mà có hai gương mặt mới, đó là Long Chun và Tun Phạm. Đó. Bây giờ hỏi Long Chun, mình tên thật là gì? Dạ em tên là Trần Hoàng Long. Trần Hoàng Long. Tại sao lấy tên là Long Chun? Là rất tình cờ và ngẫu nhiên là bởi vì ngày xưa em thích một cái Không nhăn nhó, mình vui chứ nhăn nhó gì? Có gì đâu quạo. Có gì đâu quạo em. Anh nghe hỏi chịu thôi, mắc gì quạo. Ủa em đang quạo không? đừng có cự, đang chơi vui đừng có cự, hay cự mà. Không, ý em Rồi thả lỏng ra. thật ra lần đầu gặp anh Trường Giang là hơi bị run một chút, Đâu nhưng mà phải, cái này khẳng định không phải nha. Ủa gì nữa? Lúc trước có đi thi đó bị rớt á anh. Thấy gì? Thi đấu trường Tiểu Lam. Ủa sao không thấy? Đổi anh. không. Ngày xưa em 120 kg lận, rồi em mới xuống ký nên anh Giang chắc không nhận ra em ngày xưa. Dạ. Rồi cảm ơn em. Ủa nhưng mà rồi cuối cùng là Chưa có trả lời mà. Cái tên của em chưa khai thác xong. Thôi chương trình không cần thông tin đó nữa. Tun Phạm. Dạ. Quê đâu? Quê em ở Hà Nội ạ. Rồi cảm ơn em. Như vậy là các em nó đã hoàn thành xong phần giới thiệu. Cũng không có gì gọi là đậm đà. Thì bây giờ chúng ta sẽ hỏi chuyện với lại bé Ngân Thảo nè. Giờ này cuộc sống như thế nào mà thấy ốm đi nhiều nha? Dạ tại bán đắt quá Công làm nhiều quá cái bị ốm. Mà có thích không? Thích cuộc sống tự nhiên có một bước rẽ thay đổi gì không? Dạ thích lắm, nói chung là mọi thứ bây giờ là ổn định. Ngon lành cành đào đúng không? Một mà giống như là mình mong muốn và là nó như vậy luôn. Rồi cái người đàn ông ấy đâu rồi? Dạ bữa nay có đi theo ở dưới. Dạ bữa nay có đi theo ở dưới. Vẫn còn đu bám hả? Trời đất ơi. Anh yêu của người ta mà anh kêu đu bám. Thì đó, tại vì hồi trước tham gia chương trình là thách thức danh hài thì cô đừng có nói hả
Sợ lắm, đu yêu lắm. Đu hoài hả? Cưới chưa? Dạ chắc sang Tâm. Đừng. Thôi cưới sớm ổn định sớm anh ạ. Cưới sớm ổn định sớm anh ạ. Đừng em. Hiểu rồi ha. Chị chỉ nói vậy thôi nha. Đó thì cảm ơn chương trình Thách Thức Danh Hài đã mang cho nhiều bạn trẻ có những cơ hội mới. Đúng giống như là Thảo là có một cơ hội rõ ràng luôn. Dạ. Có nghĩa là mình không phải là hoành tráng gì, nhưng mình bước ra khỏi được cái điều mà mình sợ bấy lâu nay là sợ nghèo. Dạ đúng Không rồi. thể lo gia đình được. Dạ. Lo nhất là gia đình, mà giờ mình có thể lo gia đình. Mình không giàu sang như người ta, nhưng mình vẫn đủ để mình lo gia đình nhờ cái bước ngoặt của Thách Thức Danh Hài, đúng không? Đúng rồi, dạ. Đúng chưa? Dạ. Cuộc đời mà may mắn nó tới, cản đâu có nổi. Thời tới cản không nổi là vậy. Biết được ngồi đây hết, nhưng mà qua năm sau cái một bạn nào đó mình trở thành một cái gì đó ghê gớm, chủ tịch một cái tập đoàn gì đó. Cái gì vậy? Thì cũng chúng ta cứ miệt mài làm việc chăm chỉ là nó sẽ thành công thôi. Và thưa quý vị thân mến, ở cuộc sống hiện tại ngày hôm nay, người ta luôn tìm ra những phương pháp để ăn uống cho nó sức khỏe, cho nó gọi là healthy đó. Healthy và balance. Đó. Thì theo các bạn thì một trong những phương pháp đó là phương pháp nào? Dạ là không ăn dầu, không ăn mỡ ạ, không ăn đường ạ. Sai. Tại vì con cũng ăn chay 2 năm rồi. Ăn chay. Dạ, cho nên là nó mới ốm luôn như vậy á. Nhưng mà khỏe không? Dạ khỏe. Em ăn chay trường luôn à? Dạ đúng rồi. Hèn chi chị ăn mặn 20 mấy năm rồi. Chị ăn mặn mà chị cũng ăn tầm bậy nữa. Đó, thưa quý vị, một trong những cái điểm mà xã hội hiện tại đang hướng đến là ăn chay. Ăn chay đúng nha, chứ phải ăn chay sai nha. Ăn chay mà sáng nện 3 chén cơm, chiều nện 4 chén cơm là sai bét nha. Đó là quá dư tinh bột rồi anh ha. Đúng vậy. Dạ. Thì trong showbiz mình có rất nhiều người ăn chay và rất khỏe. Ví dụ như nữ ca sĩ Hồ Quỳnh Hương, thuần chay luôn. Dạ. Anh Đại Nghĩa nữa. Anh Đại Nghĩa đó. Anh Đại Nghĩa. Em thì cũng ăn chay trường cũng khá lâu rồi. Đúng rồi, anh Đến thời biết. điểm này thì cũng đã khá lâu. Thì em không ăn thuần chay như chị Hồ Quỳnh Hương. Nhưng mà vấn đề mình phải công nhận rằng là cái việc mình cân đối lại dinh dưỡng của mình bằng việc ăn chay, nó sẽ giúp cho cơ thể mình thay đổi rất nhiều thứ về da, về dáng này nọ. Và cái quan trọng nhất là cái sức khỏe để mình có cái năng lượng mình làm việc mỗi ngày quan trọng lắm. Ăn chay để tu tập nó khác, ăn chay để giữ sức khỏe. Cho nên nhiều người hiểu lầm ăn chay là phải ăn như các thầy, là không đúng. Chay là khác, chay tu tập nó khác, còn chay an lạc tâm tịnh nó khác. Và ngày hôm nay chủ đề của chúng ta chính là chủ đề chay. Thì chúng ta sẽ được biết những món chay ngày hôm nay là những món gì. Và dĩ nhiên chiến thắng thì mới được quyền ăn. Rồi, ngay bây giờ là những món chay của ngày hôm nay. Xin mời. Wow! Xin cảm ơn các vị khách quý đã đến chúc mừng và dự buổi đại tiệc sóng thần của tộc trưởng. Hay da, quả là đau đầu cho đầu bếp của tộc trưởng. Không biết nên chọn món gì để vừa ngon, vừa tốt cho sức khỏe. Chứ năm mùa vừa rồi, tộc trưởng ăn quá ăn, đến nỗi bây giờ bị mọi người kêu mập quá, phải giảm cân đi. Nào, chúng ta hãy làm một cuộc phi hành vào gian bếp của tộc trưởng nha. Món đầu tiên xuất hiện trên bàn đại tiệc hôm nay là cà ri xanh. Mới nhìn thấy nguyên liệu để chế biến thôi đã thấy bắt mắt và nhộn nhạo ruột gan rồi. Cùng anh đầu bếp cắt khoai tây, khoai môn, cà rốt thành miếng nhỏ. Để cho món cà ri xanh có được màu sắc đúng như tên gọi thì không thể thiếu cải bó xôi. Cải bó xôi thái khúc, cho vào máy xay nhuyễn. Một bí quyết mà không phải ai cũng biết đâu nha. Đó là để giữ cho cải bó xôi luôn có màu xanh tươi thì chúng ta nên cho thêm một ít đá lạnh vào xay cùng. Nguyên liệu của món ăn đã chế biến xong rồi. Giờ thì chỉ cần nổi lửa lên để hoàn thành món ăn thôi nào. Phi xả chung với nấm la hán. Có ai cảm nhận được mùi thơm khắp gian bếp chưa? Hấp dẫn quá đi thôi. Chưa. Đổ nước dùng vào.
Đợi sôi cho khoai tây, khoai sọ, đậu bắp, cà rốt vào. Thêm chút hạt nêm, đường cho đậm đà món ăn. Nguyên liệu làm nên vị ngon đặc biệt của món cà ri xanh này chính là nước cốt dừa và nước cải bó xôi. Đảo đều cho màu xanh tự nhiên của lá cải được hòa quyện. Vị béo ngọt của nước dừa, dai dai giòn giòn của nấm La Hán cùng vị bở tơi của khoai môn, khoai tây. Quả thật không có lời nào để tả xiết. Thưởng thức một ít nấm hay chấm một ít bánh mì thì hương vị cà ri xanh luôn ngon trọn vẹn. Nấm đùi gà có vị rất giòn ngọt, có thể giúp chống tăng huyết áp, đường huyết, chống oxy hóa, điều hòa miễn dịch, kháng khuẩn, phòng chống ung thư. Đây là nguyên liệu giúp bạn nấu được nhiều món ăn ngon. Táo xanh rất giàu vitamin A, C và K. Nó cũng là một nguồn giàu chất sắt, kali, canxi, chất chống oxy hóa. Nhờ vậy, táo xanh rất có lợi cho sức khỏe. Với những lợi ích tuyệt vời đó, hôm nay đầu bếp của tộc trưởng quyết định làm món nấm đùi gà sốt táo xanh để cho mọi người cùng thưởng thức. Một món ăn độc đáo và lạ miệng, nhưng không kém phần hấp dẫn, mà lại rất tốt cho sức khỏe, thì còn gì tuyệt vời bằng. Táo xanh thái lát mỏng. Chỉ nhìn cánh tay thái táo chuyên nghiệp của anh đầu bếp thì quý vị khách mời hôm nay yên tâm về độ ngon xuất sắc của tất cả các món rồi đó nha. Nấm thái lát mỏng và sắc nhỏ. Gỏi Sau đó trần nấm chín. Để tạo nên độ thơm đặc trưng cũng như vị cay cho món ăn thì chúng ta không thể thiếu chanh và ớt. Giờ thì nấm đã chín rồi, trộn chung tất cả các nguyên liệu lại. Đổ nước sốt lên. Nước sốt này được pha chế từ nước mắm, bột nêm, đường, sau đó cho vào xay nhuyễn. Vị giòn giòn, chua ngọt của táo xanh, dai ngọt của nấm, vị bùi của đậu phộng, vị cay se se nơi đầu lưỡi của ớt. Tất cả hòa quyện tạo nên một hương vị đậm đà không thể cưỡng lại. Chắc phải hối đầu bếp lẹ lẹ lên thôi, chứ không bên ngoài thấy Minh Ngọc mấy lần lén lấy khăn giấy lau nước miếng rồi đó nha. Còn tộc trưởng, cả tuần nay chỉ ăn lá rừng và trái cây trên núi để giảm cân, không biết có còn sức để đợi hết món ăn lên không? Hay à, ái ngại cho tộc trưởng quá. Đầu bếp đã chuẩn bị đầy đủ nguyên liệu cho món diếp cuốn. Tộc trưởng, sao ngài lại thở dài vậy? Ngài đừng nghĩ là nguyên liệu đơn giản thì món ăn sẽ không ngon đâu nha. No. Không hề nha tộc trưởng. Kết quả sao? Xin mời ngài hãy chờ xem hồi sau sẽ rõ. Xé nấm bào ngư thành những sợi dài. Sau đó xào nấm. Cho dầu hào, gia vị vào. Wow, thơm quá là thơm thôi tộc trưởng ơi. Trong lúc chờ đợi cho nấm nguội bớt, đầu bếp sẽ bào cà rốt và củ cải để làm đồ chua. Cà rốt và củ cải bào thành những sợi nhỏ, sau đó đem ngâm với nước giấm đường. Để tầm 30 đến 60 phút là có thể dùng được. Tuy nhiên, không thể cho tộc trưởng và khách mời phải đợi, thì đầu bếp đã chuẩn bị đồ chua cho món ăn này rồi. Wow, đầu bếp có tâm nhất trái đất là đây chứ đâu. Tộc trưởng, ngài nhớ ban tặng cho đầu bếp mấy quả núi nữa nha. Tiếp theo là cuốn các nguyên liệu lại với nhau để mời mọi người cùng thưởng thức thôi nào. Cải xanh dập sống cho mềm, sau đó cho rau xà lách, tía tô, cà rốt, củ cải chua, bún, nấm xào. Cuộn tròn và lấy lá hành buộc lại cho nguyên liệu không bị rơi ra ngoài. Ôi chao, vị thanh mát của lá cải, ngọt ngọt chua chua của củ cải và cà rốt kết hợp cùng vị đậm đà của nấm, ngon quá xá là ngon. Ăn rồi lại còn muốn ăn thêm nữa thôi. Nào, hai đội chơi hãy cố gắng chiến thắng để được thưởng thức những món ăn ngon ơi là ngon này nha. 10 triệu, 10 triệu, 10 triệu, 10 Dĩ nhiên, triệu. đội nào cũng muốn 10 triệu, nhưng muốn trước tiên là phải thắng vòng đầu tiên. Yeah. Kính thưa quý vị thân mến, ngay bây giờ trò chơi của chúng tôi có tên gọi là xe Cút Kít. Sẽ có một thành viên
chống hai tay xuống đất, đưa hai chân lên trời. Thành viên còn lại bắt đầu cầm hai chân đi tới đích, dùng cái miệng mình lấy một món thôi nha. Sau đó cút kít về, thả vào đây là thành công một lượt. Sau đó cái người còn lại thế một trong hai vị trí đều được. Thời gian trong đội là 3 phút, 3 phút cho mỗi đội. Đội nào sau 3 phút mang về nhiều hộp quà hơn, đội đó chiến thắng. Tất cả chuẩn bị. Go. Ê mày đi từ từ tôi, mày làm gì mày giật dữ vậy Rớt tôi? quà là không tính nha. Đến em cầu kìa. Từ từ. Rớt, không tính, không tính. Từ từ nha. Ủa, đỡ người. Về đây đỡ người. Rồi, Đổi người á. Rồi Ngọc xuống Ngọc. Rồi, đỡ người. Tắm xuống. Rồi tắm xuống. Ngồi xuống. Cúi xuống. Ngồi lên, đi mình ơi, 10 triệu, cúi xuống. Cố lên Ngọc, cố lên. 10 triệu, đi Căng chân thôi ra. em ơi. Đâu chị Ngọc, cẩn thận. Em che chắn cho chị thôi. Chị đi đi. Em ơi, cho. Rồi bây giờ rớt hầm răng bây giờ. Sao té rồi. Trời đất ơi. Cố lên anh ơi. Rồi xuống. Rồi, Long xuống Long. Đừng bắt đá làm xe nữa. Đỡ người. Ê chị khiêng cho, Chị khiêng đi, chị đừng nằm nữa, chị nằm lại thì hưởng lắm đó. Cố mày em ơi. Long xuống đi, chị khiêng Long nổi chị. Cố lên nha. Ok. Rồi đi. Cố lên. Này còn hơn gánh tạ nữa nè. Long ơi, chút lấy ức gà với chú ăn vô nghe em ơi, lên cơ rồi. Lên cơ. Rồi đổi. Cho em Rồi, đỡ người. khiêng. Cố lên. Phải khiêng nổi hai đứa. Trời ơi. Rồi lên, ngon rồi em. Xuống này lên, nó hơn mình rồi. Long ơi đi, Long ơi. Lên ngồi. Cô lên đi ơi. Long ơi về, Long ơi. Long ơi thua rồi Long ơi. Cố lên. Mệt quá. Trời ơi. Mệt chưa? Còn chưa kịp. Không ai kia chị nổi. Cái chồng này nghỉ nha. Mệt quá. Cố lên Long ơi. Rồi Ngọc nghỉ đi. Long nổi không? Rồi. Đem khiêng anh cho. Thôi. Khiêng nhẹ mà. Thiệt ơi. Sao nặng chứ. Thiệt ơi. Thôi má. Trời ơi. Đây. Chết chưa? Ủa nó khiêng cái gì vậy? Ủa nó gặm cái gì về vậy? Bé ơi. Ủa? Nguyên cái mâm về luôn cho nó lẹ. Rồi loại kết quả nha, loại kết quả từ bên kia Đây, nha. chúng ta đếm nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bên đây. Một, hai, ba, bốn, năm. Một, hai, ba, bốn, năm. 6, 7, 8, 9. Nếu như bên này mà có 10 cái cũng xử thua luôn.
Tại gặm nguyên cái gỗ vậy. Người ta là lấy từng món quà, bà gặm nguyên cái rổ về luôn. Mọi người ơi, anh ta xui em. Cái gì? Anh bảo em. Ai bảo em gì? Anh bảo em bê cả cái rổ về. Ủa bọn Nhan kêu gì em cũng làm Anh hả? bảo gì em cũng làm à? Trời Anh là ơi. tộc trưởng mà chị. Này bây giờ sang đây cánh con Ngọc cho anh. Không, tộc trưởng thử lòng nội bên kia hiểu không? Là thấy là cái sự manh mún trong cái suy nghĩ rồi bên kia rồi. Cỡ quá. Thôi, nói gì nữa, mời bước vào đại tiệc trai. Ba đứa mình. Thưa quý vị thân mến, chúng ta đã có một bàn tiệc chay dự rằng là tốt cho sức khỏe. Vì trong đây không có tinh bột nhiều. Bánh mì thì chắc bánh mì nguyên hạt. Và thưa quý vị, đây có rất nhiều ly nước thì chúng ta để những ly nước qua đây luôn. Vì các em nó có dùng đâu uống nước. Chấm luôn anh cho Long Chun lấy nước chấm để mấy anh chị thèm. Đây, bây giờ giới thiệu cái nước cho các bạn nha. Đây là một cái nước mà đầu bếp đã làm để chúng ta uống. Uống thử đi rồi nói chuyện. Ê, không có được em à. Ba mẹ mình đang coi chương trình, hãy có lòng tự trọng. Đây là nước giống như là chanh gừng. Dạ Để chúng em mời anh, để mình uống cho cái khoang bụng mình nó ấm. Thứ hai là cho nó sạch cái miệng, ăn cho nó ngon Dạ. và nó thơm. Cheese mọi người ơi. Họ ngửi thử nào, thử thơm. Chanh gừng xả. Này đề tóc lắm nha, uống cái này đề tóc. Đúng rồi. Họ không hiểu đâu. Thực sự chị nói với Thảo á là cái nước này mát thực sự luôn. Ăn uống. Cưng ơi, bé, mình còn 2 vòng anh kêu là nhiều khi mình thua thì người ta đối xử ngược lại với mình. Không sao đâu anh, thua là chuyện của vòng sau. Mình cứ vui nhất thời đi. Vậy hả? Vui nhất thời đi. Mình sống cho hiện tại hả cưng? Rồi, việc đầu tiên là chúng ta sẽ dùng cái món gỏi. Chúng ta gọi là salad đi cho nó sang trọng ha. Dạ, salad đúng. Salad apple, green apple. And mushroom. And mushroom, đùi gà. Chicken leg hả? Chấm nhẹ vào cái gọi là nước mắm chay ha. Mà không có nước mắm chay ngon chúng ta phải bỏ nhiều ớt vô. Thôi anh ơi, cái này là một khoanh là cay dữ lắm rồi đó anh. Không, người miền Trung, ảnh là người miền Trung, nó ăn cay dữ lắm. Ủa tí, bên kia không được ăn sao lấy đũa đó anh chị? Dạ không mà cái phì dĩ này dĩ riêng Không có anh, không có anh. Này, Đâu? táo giòn. Dạ. Cái nấm cũng giòn luôn. Nước chấm nhẹ nhàng, đặc biệt ở trên lớp được phủ một lá chanh và đậu phộng. Đậu phộng béo và lá chanh thơm đó. Thơm quá mọi người ạ. Người như kiểu gà luộc ấy. Em xin phép mọi người, mời mọi người. Anh mời bên kia. Không có em. Mọi người là từ cái nửa bàn 2/3 bên này lên đổ về. Tại anh không nói rõ. Lê Minh Ngọc, mình làm MC là nghệ sĩ là diễn viên. Dạ đúng rồi. Bớt anh cắp giặt lại. Dạ. Bớt anh cắp giặt lại. Nó thơm nó chứ, nó thơm lá chanh nó. Ủa em tưởng gì cho em chứ. Ngon sao? Cái cảm giác nó rất là thơm của cái mùi lá chanh anh. Là khi nuốt vào á, từ cái cổ họng của mình xuống này là cái mùi lá chanh nó nồng lên tận mũi luôn á. Không có đó hơi xạo nha. Không có thiệt mà. Cái nào cái mũi là mù tạt rồi cưng. Quá. Bé này lố quá cưng. Không, cái này nó chua của con vị chua và không phải là chua của cái vị chua quá. Ồ em hay là chị Vinh Nguyễn Thị? Anh đầu bếp nào trộn hay quá anh? Em không biết là bí quyết như thế nào nhưng mà thường là trộn gỏi á, khi mà mình có đường vào thì những cái nguyên liệu sống vậy nó sẽ không còn giòn nữa. Dạ đúng rồi, nhưng mà cái này rất là giòn. Hắn trộn mà gia đình hắn xào xáo luôn á. Đây là gọi là cuốn jeep ha. Đây là có cải bẹ xanh. Cải bẹ xanh ở trong có nấm, có một chút xíu noodle. Đó. Đó, chúng ta sẽ Cái này nó trang trí lên đây nè. Tự nhiên em thấy cuốn viết nó bay lên. chấm vô đây xong cái mình cắn.
Ủa cái này mình ăn xong chưa vậy mấy anh chị? Chưa em, chưa, tôi anh mới khai vị rồi bé. Nào anh chị dọn vô thì để biết xong. Ăn chay mà sao cái tính gì mà kỳ vậy, giấu đồ ăn của người ta à? Rất là giòn. Anh biết không, cái nấm này ngon, thực sự của vị ngon của ngon chứ không phải là ngon của vị ngon á. Thật ra anh Giang biết không, em cũng đã nhìn rất là nhiều người ăn chay luôn mà công nhận cái đội này nó ăn dở tới mức mà em không tưởng tượng cái món này nó ngon luôn á. Bây giờ mình ăn thử mình mới biết. Phải đưa cho mình ăn thử để mình coi được cái cảm giác sao. Máy vừa bắt được cái hình mà anh vừa nuốt nước bọt cái liền luôn á. Không có, khúc này là chỉ lấy cái đội ăn thôi em. Nhìn cái đội này nó ăn dở tới mức mà em không tưởng tượng cái món này nó ngon luôn á. Nha. Máy vừa bắt được cái hình mà anh vừa nuốt nước bọt cái liền luôn á. Không có. Em thấy cái hay của cải bẹ xanh đó là nó có cái mùi nồng của mù tạt á. Đúng rồi. Dạ. Cà ri xanh. Cà ri xanh. Canh matcha đậu đỏ. Cái cải này á họ xay với đá để giữ được cái màu tươi của cà ri rất là ngon luôn. Mà tươi như cái mặt tụi em lúc mà được ăn ở đây vậy á. Ngon nha, ngon á. Mấy đứa có anh nào dùng muỗng thì lấy thêm bên đây chứ bên đây đâu có dùng đâu. Dạ qua lấy giùm chị cái muỗng ha. Vừa. Phải nói là cái việc đầu tiên là mình hửi là cái mùi rất thơm và cảm nhận được là rất béo. Dạ. Có nước dừa. Cái ở đây cái ngon nhất của cái món này á là cái nấm la hán này. Cái nấm la hán này mình có thể là mình kho giống như là kho thịt, kho tàu, ăn mặn cũng ngon lắm, kho tiêu rất ngon. Thì con ăn chay mà con chưa bao giờ được ăn mấy món này luôn á. Lúc mà để cái nấm la hán vào em nhìn cứ tưởng là thịt luôn á. Nhất là khi mà anh kho với gà trứng mình ăn á. Anh ăn không biết đâu. Không, anh không ăn để cho các bạn ăn đi tại vì đói đó em. Anh đừng có nói chuyện với mấy người không được ăn á, mình ăn phần của mình nó nóng. Nhưng mà em nghe nói là ăn chay có những phái ăn chay là không có hành tỏi luôn đúng không? Có nghĩa là thuần chay á, có nhiều người ta thuần chay là người ta không uống sữa bò. Ngủ gì đó. 5 vị đó, bởi anh đề nghị giải thích cho anh mình quên rồi. Dạ đúng rồi. Không ăn trứng luôn. Ngủ gì đó. Ngủ gì Hương à? Ý là hành tỏi gì đó là ngủ gì đó quên rồi. Cứ mỗi lần con Ngọc nó phát âm là muốn nghe tụng Hà Nội sám hối dễ sợ. Ơi, thịt nó dai lắm. Ăn mấy bánh mì ngon cực mọi người. Nó giữ được cái độ béo. Cái bánh mì này ngon quá anh Giang ơi, bánh mì ngon. Không, phải nói là cái cà ri này rất ngon. Ngon lắm ấy. Quá ngon luôn á. Anh á thì chỉ thích cà ri Ấn thôi. Cái đó là về món mặn. Dạ. Nhưng mà cái cà ri này ngon. Mà béo vừa phải nha Ngọc. Dạ, béo vừa phải. Béo rất vừa phải. Chị ngồi xuống chị ăn đi. Nhưng mà em phải thấy được nó thấm. Ngọc ơi, Ngọc. Che mặt anh. Hả? Che mặt anh. Anh danh vọng quá ở đây nè. Bây giờ về chơi trò chơi không? Ai chơi thắng nhà ăn. Là sao anh? Ai ăn nhiều chanh nhất thì được ăn mâm tiệc này. Trời ơi, ác quá. Thấy chơi trò chơi gì hại bao tử quá vậy anh? Trời ơi, cái này chuyện nhỏ với em nha. Ai ăn nhiều nhất nha. Thiệt á Ngọc. Ngọc ơi. Trời ơi, bao tử của em. Thiệt á Ngọc. Trời ơi. Nhiều nhất chứ không phải ăn một miếng đâu. Trời ơi, bao tử của em. Có ăn không? Trả lời. Dạ ăn nhiều nhất là mấy miếng. Trả lời. Có ăn không? Sao bị đau dạ dày ạ? Không ăn. Có ăn không? Dạ không. Rồi, khỏi ăn nữa, thắng rồi. Múc nấm vô Ngọc. Cái nấm la hán này ngon nè. Không, cái nước cà ri nấu rất chuẩn vị đấy. Nấu ngon đấy. Ngon nha. Mình đồng đội á. Không cho ăn nha. Khoai môn á thì không có bị bở, vừa đủ ăn. Đó. Rồi có đậu đũa. Em ăn chanh đi, em ăn đi. Nhưng mà ý đồ của người nấu món này là vẫn cho mình cảm giác mình đang ăn thịt bò thiệt luôn á. Không phải ý đồ nấu chay mà thịt bò hết trơn em. Tại vì em ăn miếng em thấy rất giống thịt bò luôn, cảm giác như đang nhai. Nãy giờ ta nói nấm la hán rồi mà sao thiệt. Nấm la hán. Có một cái loại nấm mắc nhất thế giới anh cho biết nấm không? Truffle. Đúng rồi, truffle. Truffle. Cái nấm la hán này á kho ngon lắm. Vậy hả? Sao em chưa bao giờ kho cho anh chị ăn? Chưa đủ duyên thôi. Thảo. Mình đừng làm vậy. Mấy bạn mà order qua mạng không mua hàng mình nữa đâu. Nói chung là cái bàn tiệc đầu tiên về ăn chay là rất là ngon, nhẹ nhàng, Quá. thuần khiết.
Nói chung là không có tinh bột nè ha, gọi là không có dầu mỡ nè ha, toàn là rau xanh nè ha, rất là hợp lý luôn. Cho nên là ăn chay nó rất là tốt. Nếu được thì cứ ăn, ví dụ không ăn được trường như các bạn thì một tháng ăn vài ngày để cho mình thanh lọc cơ thể mình luôn. Dạ đúng rồi. Và cái mâm đầu tiên quá ngon thì hy vọng là cái mâm thứ hai cũng xuất sắc. Dạ. Và bây giờ là lúc các bạn hãy chọn một cái rương đi. Bọn em phải chọn hả? Đội chiến thắng. Rồi chọn cái rương đi. Dạ, Ngọc chọn Ngọc. Nó đang ăn kìa. Ngọc chọn Ngọc. Nó đang ăn kìa. Còn cái miếng gà em ăn dở miếng gà đó. Rồi số 1 xong. Ủa? Không được anh, đúng rồi anh chọn nhiều khi may mắn cho mình là Đúng sao vậy. Như vậy là các bạn chọn rương số 1. Nhưng mà ví dụ như không có trong đó thì anh đền cho tụi em được không ạ? Cuối chương trình sẽ khui mới biết được. Dạ. Bây giờ là chúng ta vẫn còn giữ kín. Dạ. Và bây giờ thưa quý vị, những món ăn tiếp theo nằm ở vòng thứ 2. Vừa rồi thật lòng là những món chay nhẹ nhàng, đơn giản, không ngấy và ngon. Rất ngon. Lâu lâu mình có một cái bữa mình chơi trò chơi, sau đó mình ăn món chay cũng rất là hợp lý. Và chúng ta ăn chay thì tâm tịnh chút xíu. Vòng 2 tém lại nhanh chị. Vòng 2 này chúng ta sẽ có những món cũng ngon luôn. Dạ. Và trò chơi là trò chơi dân gian quê mình, những ngày xưa cũ sẽ ùa về. Mời những món ăn trước khi đến với trò chơi. Hôm nay đầu bếp của tộc trưởng quyết định chơi lớn, trổ tài làm đại tiệc nấm, thiết đãi các vị khách quý. Mới nghe thôi đã thấy quá ư là hấp dẫn rồi. Khi nhắc tới món nấm ôm chuối đậu thì không chỉ những tín đồ của món chay, mà ngay cả những ai đã từng một lần có dịp thưởng thức cũng không thể quên được hương vị hấp dẫn của món ăn dân dã này. Chuối xanh tước vỏ, thái khúc, ngâm qua nước muối để cho chuối không bị thâm, giúp loại bỏ bớt vị chát khi nấu. Có rất nhiều loại nấm được dùng trong món này, đó là nấm trắng tròn, nấm mỡ, nấm đông cô, nấm rơm. Quả đúng như tên gọi mà đầu bếp đặt cho vòng này là đại tiệc nấm. Chắc chắn sẽ không làm mọi người thất vọng đâu. Đậu hũ cắt vừa miếng đem chiên vàng, cho nấm, chuối vào nồi, đảo đều, thêm bột nghệ, nước dùng. Đợi nước sôi thì đổ mẻ vào. Thêm đậu hũ chiên, gia vị, thái thêm chút rau tía tô cho vào để làm dậy mùi thơm món ăn. Giờ thì tắt bếp, múc ra chén để cùng thưởng thức món ăn thôi. Món này ăn kèm với bún là ngon bá cháy luôn đó. Ăn thử một muỗng đầu tiên sẽ cảm nhận được vị chua thanh của mẻ, vị ngọt của các loại nấm, vị thơm đậm đà của gia vị. Wow, chỉ muốn đắm chìm mãi trong những hương vị này thôi. Nguyên liệu chính để làm nên món cơm cháy Thượng Hải trứ danh của đầu bếp tộc trưởng bao gồm có nấm, chà bông. Chà bông cũng được làm từ chân nấm đông cô, cơm cháy, ớt, dầu hào, đậu phộng và gia vị. Phần tạo nên hương vị riêng biệt cho món cơm cháy Thượng Hải đó chính là sốt nấm. Thái nấm, sắc hạt lựu, ớt bỏ hạt, sắc mỏng, phi thơm hành mỡ cho nấm. Đảo đều, nêm chút dầu hào để món ăn thêm đậm đà. Đảo đều tay cho tới khi dầu hào sánh lại. Cho thêm nước, đợi sôi thì rắc chà bông. Chút nước bột năng để nước sốt có độ sánh mịn. Ôi, thơm nức mũi rồi đầu bếp ơi. Tiếp theo, đầu bếp sẽ chiên cơm cháy.
Chờ cho chảo dầu nóng đều thì cho cơm cháy vào chiên, lật đều hai mặt, thao tác nhanh và tập trung, chứ không lơ là chút xíu là cơm cháy sẽ bị cháy mất. Cơm cháy sẽ bị cháy mất. Vớt cơm cháy ra để cho ráo dầu chiên. Xúc nước sốt rải đều lên trên. Thêm một chút hành lá phi cho dậy mùi. Ôi, vị giòn rụm của cơm cháy, thơm ngọt đậm đà của nấm, bùi bùi của đậu phộng. Thiệt là khó lòng mà có thể từ chối được. Giờ thì cầm miếng cơm cháy lên cùng thưởng thức thôi nào. Chao là món ăn xuất hiện khá phổ biến trong những bữa cơm dân dã của gia đình Việt, đặc biệt là ở các vùng quê, nhưng phổ biến nhất là ở miền Trung và miền Nam. Hôm nay, đầu bếp sẽ giới thiệu với tộc trưởng và các vị khách món lẩu chao. Món ăn này mới đầu nhìn có vẻ phức tạp khó làm, nhưng thực ra là rất đơn giản. Hành tây, gừng, thái sắc lát mỏng, khoai môn bào vỏ cắt khúc hình chữ nhật, đem chiên. Bắt bếp đợi cho dầu ăn nóng già thì cho gừng, hành tây, chân nấm la hán vào. Đảo đều cho dậy mùi thơm. Rồi cho chao, nước dùng vào nồi lẩu. Wow, mới vậy thôi mà đã kích thích vị giác rồi mọi người ơi. Đợi cho nước lẩu sôi thì cho khoai môn, sa tế, nêm thêm gia vị cho vừa miệng là có thể dùng được luôn rồi. Lẩu chao có thể ăn kèm với các loại nấm như là nấm mỡ gà, nấm đùi gà, nấm kim chi, rau muống, cải thảo, đậu hũ, mì. Ăn một miếng thôi để cảm nhận vị ngọt của nước dùng, béo ngậy của chao, mùi thơm của gừng, giòn dai của chân nấm la hán. Ôi, thiên đường ẩm thực là đây chứ đâu. Đặc biệt, trong những ngày trở lạnh hoặc cuối tuần, còn gì tuyệt vời hơn khi cả gia đình cùng sum họp, quây quần bên nhau, hàn thuyên, thưởng thức món lẩu nóng hổi thơm ngon này chứ. Món cuối cùng trong vòng đại tiệc nấm hôm nay mà đầu bếp làm để thiết đãi mọi người, đó là món nấm cuốn lá lốt bánh hỏi. Với món ăn này, trước tiên, đầu bếp sẽ băm nấm thành những sợi nhỏ để làm nhân. Bắt bếp phi hành, tỏi, sả. Ngon quá, ngon quá. Đợi cho dậy mùi thì cho nấm vào xào. Nêm gia vị, để cho nấm có vị thơm ngọt đậm đà thì phải cho thêm chút dầu hào vào. Vậy là công đoạn chuẩn bị nhân đã xong rồi. Bước tiếp theo là cuốn nấm với lá lốt, đem chiên chín. Cho dầu ăn vào chảo. Đợi dầu sôi lên thì cho xiên cuốn vào chiên. Nhớ là khi chiên phải chú ý nhanh tay trở đều hai mặt cho lá lốt không bị cháy nha. Lấy cuốn, rau, bánh hỏi cuốn cùng với bánh tráng, chấm với nước sốt đậu phộng để thưởng thức thôi nào. Vị dai dai ngọt ngọt của nấm hòa quyện trong vị béo ngậy của nước sốt đậu phộng. Wow, ngon tuyệt cú mèo. Khó lòng mà cưỡng lại quá tộc trưởng ơi. Ơi, Ngon quá. Mọi người phải cố lên. Phải cố lên. Cố lên. Cố lên, cố lên. Ăn được, ăn được, ăn được. Ăn được, ăn được, ăn được. những món vừa rồi là rất là ngon luôn. Dạ. Và rất là chay tịnh. Dạ. Thật sự là đáng để chúng ta phải chiến thắng trong cái trò chơi tuổi thơ ùa về ngay sau đây. Xin mời. Thưa quý vị thân mến, tuổi thơ sẽ ùa về trong trò chơi ngay sau đây. Đó là trò chơi ai chưa biết luật chơi mời giơ tay. Rồi nghỉ rồi. Còn mình. Không biết luật thiệt hả? Ủa thiệt hả? Ở ngoài miền Bắc không chơi trò này ạ. Chứ bác chơi trò gì? Nó chơi trò Chơi trò đuổi bắt trốn tìm rồi đuổi bắt để chơi ạ. Chứ Ở trong đây vẫn trốn tìm và vẫn đuổi bắt và vẫn Vẫn không có U, ngoài đó chưa được mà cập là nhật chưa cần phải u. Thôi thì như này, hai đội chúng ta, lượt đầu tiên là đội bên đây sẽ chạy qua bên đây bằng phương pháp chạy thông thường. Nhưng cái voi là phải là mở miệng, mở miệng, là thua. Nè,
chúng ta bắt đầu u bên đây và phải bằng mồi giá chạm Đụng vào được một người nào đó, và chạy về. sau đó chạy về đây thành công thì cái người đó sẽ bị bắt về đây làm tù binh. Nếu như trong thời gian mình mà mình đụng người ta mà bị người ta chụp lại Rồi dính. là mình thua, mình bắt làm tù binh. Và trong trường hợp mình mà không cần đụng ai hết nhưng mà nửa đường đứt hơi Bị bắt làm tù binh luôn. vẫn bị bắt làm tù binh. Và xét qua lại đến khi nào đội nào bắt hết được đội kia, đội đó chiến thắng. Ok, hiểu. Tất cả mọi trò chơi đều có chiến thuật, nhớ nha. Tất cả mọi trò chơi đều có chiến thuật. Canh đứa nào yếu là né, sau đó chụp nó lại, nó không được nữa là nó thua. Anh Ngọc lên trước nhá. Nè, nói trước nha. Ở bên đây đừng có thấy ở đây có một người phụ nữ mà khinh thường nha. Xin lỗi ở đây à. 3 người phụ nữ lận nha. 3 người phụ nữ lận nha. Đây là lấy một hơi là hát 6 cái giọng cổ lần đó. Sẵn sàng chưa? Rồi, sẵn sàng. Quanh tôi xì coi ai trước. Rồi, Mình thắng mình quyết định. thắng quyết định. Bên đó chơi trước. Vô. Thế là Ngọc. Trời ơi, trời ơi, trời ơi. Trời đất. Thua. Chạm vào cái kia thua rồi anh ơi. Cái lèo rồi mọi người ơi, em không biết, em xin lỗi. Chạy đâu được cả mọi người. Chậm lại. Ôi trời. Rồi, cả ba bước qua bên đây. Cả ba bước qua bên đây. Nghĩa là Khi bị ôm rồi mới về được. Tại vì 3 người đều đụng anh Giao về được. Bên nào ạ? Là mình thắng. Đi nè. 3 người đều Đẩy đụng. nó kéo cái áo lên đụng rách. Tha thì thua. Qua đây. Thưa quý vị, Em chưa hiểu. Em chưa hiểu. mới có lượt. Ủa chưa hiểu hả? Chưa hiểu đâu, khoan từ Nhưng mà tại sao lại ôm rồi mà lại... Tại vì em bắt không nổi anh Giao luôn. Nếu em bắt em đừng có. em bắt không nhiệt tình luôn. đây. Lúc người ta ra luật đó, mình chưa hiểu thì mình giơ tay em chưa hiểu, em chưa hiểu. Còn ta lúc hỏi hiểu chưa, nói vâng chơi đi. Rồi bây giờ không hiểu là như nào? Đây là trường hợp cá biệt đấy, em cũng biết. Cá biệt là gì? Là ba bọn em chạm vào rồi mà anh ấy vẫn về được ạ. Tức là em phải bắt cho bằng được người đó ở lại bên em luôn chứ. Ta về được là về thắng mà. là chuyện đương nhiên rồi. Thế là mình thua hả mọi người? Mình chơi lại đi, mình xin được chơi lại được không? Không à. Chúng ta mới có lần đầu tiên bên đây, xong bên đây qua cái dính hết 3 đứa luôn. Tự nhiên buồn để Mình ốm quá, chứ phải không có được. Ê, không đủ thừa nha. Rồi, nói chung là lượt đầu tiên là 3 bạn là bị thua rồi. Giờ lượt thứ hai nè. Không mấy 3 người ra cầu Tham Lương đứng luôn đi chứ sao quá sao bắt tôi. Ném mình Ngọc ra nha, ném mình Ngọc ra nha. Các bạn phải có chiến thuật. Đúng Người rồi. này vừa về liền, tụi nó lơi lỏng là bên này nhau qua liền. Em sợ quá à. Chun em chơi đi Thôi em Chun. không chơi, Chun chơi trước đi. Em. Rồi. Cố đi. Ôi. Em béo. Mình thể hiện Béo là mình Chun. thua á. Ok, bắt đầu nha. Chun cố lên. Ê, cái gì vậy? Đây. Ủa? Cắt. Đây. Qua đây đứng. Nó chưa hiểu. Em quên nu, em quên. Cũng còn biết. Đi bắt heo hả? Đi bắt heo hả? Đi bắt heo hả? Rồi, nhốt. Những người tù binh nào bị bắt thì phải đứng trong thảm cỏ, không được bước ra sân khấu. Rồi. Ủa có được cứu không vậy? Ủa, chưa hiểu luôn hả? Chưa hiểu luôn hả? Cái gì bên này tới mình mà. Tới mình. Quá mệt mỏi rồi, cái đội nó không hiểu lực. Rồi Chun, em cố lên nha. Em đáng chừng nào thấy mệt quá đi về nha em. Quá em. Nó bị bắt rồi đó, từ từ đi. Quá. Rồi đây cưng. Ủa rồi. Rồi Chun, em cố lên nha. Em đáng chừng nào thấy mệt quá đi về nha em nha. Ủa rồi. Qua lần. Em phải thôi mà. Em đang... Ôi Lấy hơi xong đứng bên đây lấy. Mày lấy hơi mày đứng bên nhà tao mày lấy hơi. em đang chuẩn bị. Nè, bà lấy hơi bà về nhà bà lấy. Bà qua hàng xóm bà lấy hơi cho nó quánh bà hả? Đứng trong phòng khách người ta kêu lấy hơi. Rồi, vô. Trời ơi con nhân qua kìa. Trời ơi kỳ Đi qua đây ha. đứng nè. Đi qua đây đứng. Ủa em đứng đâu là quyền của em mà. Nhưng mà đứng đây cho dễ cứu. Trời ơi, ngang nhiên ghê không? Chạy về luôn, chạy về nhá.
sao tự nhiên ông Vịnh lại luôn mà vuột kìa. Không phải, cái con này nó tự nhiên nó không ôm ông Nhân, nó ôm tôi. Vậy là Minh Ngọc bị bắt, bé vẫn còn quá. Tại Ê, vì cài bé, thẳng qua luôn nha. tại vì bé hồi nãy là chưa đụng anh Nhân đúng Không không? không, bây giờ mình kêu qua Ê, cứu. Thảo, em chạy thẳng vô cho anh luôn nè. Chạy Đứng thẳng. hai người đây, đứng chồng đây. Em chạy thẳng vô đây thì không có sao đâu. Em bé cố lên. Bé hết rồi. Bé hết thôi 200 năm rồi. Bé hết thôi 200 năm rồi không? Thưa quý vị, như vậy là Thảo qua có đụng được thiệt, nhưng mà Thảo cũng bị bắt lại rồi, cho nên hai bạn cũng không được giải thoát. Ủa, Vậy là sau 2 lượt chơi chúng ta vẫn thua nha. ủa dưới quê em chơi là đụng được đi về mà. Về quê chơi, về quê chơi. Mời đội chiến thắng bước vào đại tiệc chay. Yeah, cục trưởng, yeah. Quá tuyệt vời cho một cái mâm đồ chay như thế này. Cái việc đầu tiên chúng ta phải dùng là dùng cơm cháy Thượng Hải. Đây, anh sẽ dùng trước để anh cảm nhận được cái vị đó như thế nào. Đây là cơm cháy Thượng Hải. Hồi nãy là cái chị đập voi trong clip là chiên cơm cháy coi chừng cháy nha. Đúng rồi. Em ấn tượng khúc đó đó anh. Wow. Rất ngon, Rất ngon mọi người ơi. giòn, thơm, sốt vừa phải. Cái chà bông giả này cũng ngon luôn. Chả bông giả làm từ sắn này. Ừ? Làm từ sắn này. Đừng hỏi. Làm bằng... Anh ơi cho em hỏi là cái cơm cháy đó có bị cháy không anh? Tranh thủ ăn đi hết bây giờ. Ủa anh Giang ơi, hồi nãy có cho ăn chanh nữa, giờ mình cho ăn chanh nữa không? Đó. Lát đưa đến lựu đạn ăn. Anh ơi không mấy là bây giờ để mình ăn mấy món này trước thì mình bật bếp thì chút mình Anh ăn bật lẩu từ được 5.000 rồi rước rồi. Anh bật từ 5.000 rồi rước rồi. Dạ. Cái cơm cháy nào nó ngon dữ vậy ta? Nó ngon, cái vị ngon mà nó giòn Không, mà nó ngon cái không... gì ngon dữ vậy ta? Hết chưa? Hay. Chị Ngọc ơi, có em chị con gái thôi á. Chị không, nhìn cái bề ngoài á. Nhìn cái bề ngoài thì chỉ có chị với em là con gái. Còn cái bề kia chị không biết. Bề kia là bề gì? Không, em có nói anh. Không, em có nói anh. Ý là Đây bây giờ chúng ta thử cái món Bánh tráng. Cái này mình sẽ cuốn với là bánh hỏi với lại bò lá lốt chay. chúng ta chấm với lại cái nước sốt đậu phộng. Đây. Đậu phộng ha. Ngon quá Ngọc ơi. Ngon quá anh Giang ơi. Giao cái nước chấm này mà ngon á là nó sẽ béo. Cái nấm cuốn với lại Lá lốt chiên lên đó. Thơm luôn á. Thơm luôn á. Nhớ cái mùi xả thơm. Cái nước sốt cũng rất là ngon. Ồ, ngon quá. Các bạn ơi nghe Ngọc nói nè các bạn ơi. Dạ. Khi mà chúng ta ăn một cái bữa tiệc chay á thì bao giờ chúng ta cũng phải học theo cách của những cái người ăn chay họ chia sẻ, đó là có sự nhường nhịn và cho đi. Mình cho đi sẽ mới nhận lại. Không. là anh nhìn anh cứ nhìn đi, em đâu có để mình có thể là có thêm được nhiều cái may mắn này kia, đúng rồi đó. Rồi chúng ta cứ lấy những món chúng ta thích. Ăn đi. Nha, kéo xuống 2 cm là cái miệng. Rồi các bạn khán giả, chúng ta sẽ cùng lắng nghe chia sẻ của nữ diễn viên Trà Ngọc. Tức kìa, hỏi trước kìa. Hỏi trước mà oppa. Ngon. Bán à. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái món nữa. Đây.
Sao anh Giang? Ngon. Cái mùi mẻ đậm. Mùi mẻ hả? Cái nước rất là thanh thoát. Cái tía tô thơm. Em xin phép ạ. Rồi cái nấm cũng ngon. Ngại ghê á em, chị ngại. Đó, có rau tí tô nè nha. Cái này đúng là ăn chay mà Tâm gọi là Tâm tốt nè. Tâm anh xẻ lắm nha. Tâm anh xẻ. Tâm anh xẻ. Sẻ chia. Nói chung là việc mình ăn chay mà mình tận dụng được các loại rau củ quả để mình xào chế biến này kia là tốt lắm á. Không, nhưng mà hôm nay em mới phát hiện ra một điều nha, là nếu mà ăn chay mà ngon như này á thì mình cũng có thể duy trì nó lâu dài được á. Đây, chúng ta sẽ thử cái nấm nấu chao này nhé mọi người. Vàng đậu này ngon lắm, mềm cực. Ngon lắm. Nhìn là ngon rồi á. Tàu hũ kỳ á. Nhưng mà thực sự hôm nay ăn món chay này rất là ngon luôn á. 10 điểm. 10 điểm. 10 điểm thôi. Ngon. Ngon nha. Rất ngon. Cái nước nhìn là thấy xuất sắc rồi. Nấu rất nhẹ nhàng, mặn ngọt vừa phải luôn. Công nhận bữa nay á hay ha, chơi thua hoài luôn. Không anh ơi, tại bên kia đô quá mình ôm không có lại. Đỉnh, Hoai Môn rất đỉnh nha mọi người. Không rồi, chắc là cái kiến thức này chắc cũng nhiều người biết, để cho nấu mấy cái món lẩu này khoai nó không bị bở, nhớ chiên lên, chiên sơ qua. Nhưng mà thật sự nếu sở thích của anh á thì anh sẽ thích khoai nó bở trong cái lẩu hơn. Em cũng thế, để cho nó nát ra ở trong cái lẩu á. Không, dù cho nó bở hay nó không thì em cũng ăn hết á. Nhìn này người em đã biết rồi. Và khoai môn á, chiên lên thì nấu sẽ thơm hơn rất nhiều. Còn cái chuyện vô nước thì chắc chắn nó sẽ bở rồi. Ngon, rất ngon, nước rất tuyệt vời. Trời ơi, em ơi sao ăn đồ ăn không ăn cái khăn mặt vậy? Kỳ vậy? Cái này giống cái miếng bánh tráng cái sữa lẩu dưới một quê. miếng đó em ăn hết đó. Ôi anh đâu biết đâu. Cái này giống cái miếng bánh tráng sữa dưới quê mình. Không mấy bây giờ thì tộc trưởng có thể đem chanh ra để tụi em ăn chanh, để tụi em được ăn. Thưa quý vị là ngày hôm nay đồ chay quá ngon, nấu đậm đà, nấu tinh tế mà vị rất là phù hợp với tất cả mọi người, rất là ngon. Rất tiếc các bạn không ăn được, rất tiếc. Và luật chơi là không ăn được, kể cả trước sống hay là sau sống. Rất là buồn cho gia đình các bạn. Buồn cho các bạn. Anh làm rớt cái tự trọng ấy đó. Và thưa quý vị, ở vòng 3 đồ còn rất là ngon, còn nhiều món rất là ngon. Và vòng 3 này trò chơi rất đơn giản, và trò chơi đó phần thắng nghiêng về đội của mình. Mình chọn số mấy? Chọn kìa. Đi theo thứ tự không? Số nào cũng được, tại vì vòng nữa mình thắng luôn mà. Tụi em quyết định theo thứ tự anh. Là số 2. Nào không có, số 3. Rồi số 3 là rương 1 và rương 3. Thì ở vòng cuối cùng là trò chơi khả năng là các bạn sẽ thắng nữa. Bởi vì nó cần độ tư duy, thông minh và sức mạnh. Trời, đó là toàn là những ưu điểm của đội mình đó. Ủa? Mình chọn số mấy? Mình đã thấy. Bé nó ăn mà giờ nó nuốt không được kìa. Bé nó ăn mà giờ nó nuốt không được kìa. Nói chuyện coi, con nhà đâu? Dạ Đồng Tháp. Quýt gió coi. Kính thưa quý vị thân mến. Cảm ơn. Vòng thứ 2 ngon. Ngon. Rất ngon. Xuất sắc. Ngon. Có một lời khen cho đầu bếp. Vâng. Và thưa quý vị là nấu chay không phải nấu ngon là được đâu nha. Rất khó để nấu ngon. Dạ. Và vòng cuối này thì rất nhiều đồ ăn ngon. Chúng ta cùng theo dõi những món ăn cuối cùng. Ở vòng 3 này, đầu bếp của tộc trưởng sẽ dành tặng cho đội thắng cuộc những món ăn chay mang đậm hương vị châu Âu. Nào, hai đội chơi cùng cố gắng lên nha. Bánh mì sốt vang là món ăn quen thuộc đối với nhiều người. Đây là món ăn dễ chế biến, có thể ăn kèm cùng với bánh mì hoặc là bún. Nguyên liệu đã đầy đủ rồi, xin mời đầu bếp trổ tài thôi nào. Cà chua chọn những trái chín mọng, khứa nhẹ vỏ, thả cà chua vào nước sôi.
Khi thấy vỏ cà chua bong ra là phải vớt ra ngay nha. Nếu để lâu, thịt cà chua chín như sẽ không còn ngon nữa. Sau đó lột vỏ, thái hạt lựu. Tiếp theo là chế biến cà rốt. Cà rốt thái khúc tròn vừa, cắt đôi. Khoai tây cắt khúc, bổ hình chữ nhật. Đem chiên vừa chín tới. Nấm cắt đôi vừa miếng nhỏ. Hành tây, thái lát, sắc hạt lựu. Bí quyết để làm cho món ăn sánh vàng, có vị béo ngậy thì cho bơ vào nồi cho tan trong dầu ăn trước khi cho cà chua, hành tây và nấm vào. Để cho nguyên liệu trong nồi dậy mùi thơm thì cho thêm gia vị đặc biệt không thể thiếu. Đó chính là rượu vang để giúp món ăn có thêm vị đậm ngọt hơn. Tiếp theo là cho nước dùng vào. Đun sôi cho tới lúc món ăn sánh lại, có màu đỏ đậm của cà chua là được. Thả lá bay leaf, khoai tây, cà rốt vào. Nấu sôi lại một lần nữa là có thể thưởng thức được rồi. Món ăn này phải ăn nóng, kèm với bánh mì thì mới cảm nhận được hết hương vị đặc biệt của món ăn. Vị béo béo của bơ đang chảy trong vị dai ngọt của nấm. Vị bở tơi của cà rốt và khoai tây, thanh ngọt của cà chua quả. Ôi, thèm quá đi thôi tộc trưởng ơi! Hạt hồ đào có nguồn gốc từ Bắc Mỹ và Mexico. Theo các chuyên gia, hạt hồ đào chứa nhiều chất béo có lợi cho tim mạch, chứa nhiều vitamin và khoáng chất, có thể bảo vệ cơ thể và chống lại thiếu hụt dinh dưỡng, tối ưu hóa sức khỏe tổng thể. Cắt củ cải, su su, củ đậu. Đầu bếp cho biết dùng nước sau củ quả để chế biến súp, giúp món ăn có vị ngọt thơm hơn. Cho củ cải, su su, củ đậu vào nồi nấu chín. Sau đó chắc lấy nước, cho vào máy xay sinh tố nghiền chung với hạt sen, hạt hồ đào. Đổ hỗn hợp vừa xay xong ra nồi thủy tinh. Bắt lên bếp nấu. Nêm gia vị, khuấy đều tay. Đợi món súp sôi thì cho thêm dầu ô liu. Món súp sau khi nấu xong có vị thơm bùi của hạt hồ đào, vị ngọt thanh của nước củ quả. Thổi nhẹ cho bớt nóng, húp thử một miếng. Chỉ có thể suýt xoa mà thốt lên, tại sao lại có một món ăn ngon đến như vậy? Nguyên liệu để làm món cải bó xôi sốt gấc bao gồm gấc chín, rau cải bó xôi, cam, hạt hồ đào, dầu ô liu. Nước sốt gấc được coi là thành phần quan trọng nhất để tạo nên hương vị đặc trưng của món ăn. Đổ nước vào tô hạt gấc để giúp cho việc bóc thịt gấc được dễ dàng hơn. Cho thịt gấc vào máy xay sinh tố xoay nhuyễn. Sau đó nấu sôi. Cho thêm chút đường, muối, dầu ô liu, thêm chút nước chanh. Cuối cùng thì đầu bếp cũng đã hoàn thành xong phần nước sốt cho món ăn. Màu sắc quả là vô cùng bắt mắt và cuốn hút quá đi thôi. Bỏ rau, cam, hạt hồ đào ra đĩa. Rưới nước sốt gấc lên phía trên. Món ăn đã được hoàn thành rồi. Giờ thì bưng lên, mời tộc trưởng và khách mời dùng thôi nào. Tộc trưởng và khách mời nhớ, trước khi ăn là phải trộn đều lên nha. Món bánh taco cuốn. Có vẻ như đây là món bánh khá mới lạ với mọi người phải không? Taco. Với món bánh này thì đầu bếp của tộc trưởng sẽ chế biến như thế nào nha. Trước tiên là làm nhân bánh. Thái rau xà lách, bắp cải tiến thành những sợi nhỏ. Cắt cà rốt thái hạt lựu nhỏ, đem đi trần qua nước sôi. Cùng đậu Hà Lan, ngô, bỏ tất cả nguyên liệu ra tô lớn, thêm sốt mayonnaise, gia vị. Vậy là nhân bánh đã chuẩn bị xong rồi. Giờ thì chỉ việc cho nhân này vào bên trong vỏ bánh. Nhưng vẫn còn chưa xong tộc trưởng ơi. Món bánh này phải cho vào nướng tầm 8 phút ở nhiệt độ 170 độ C. Thêm rau xà lách và cải tiến. Ôi, nhìn khuôn mặt háo hức của tộc trưởng và các vị khách mời kìa. Chắc là đang phấn khích, chờ đợi để được thưởng thức món ăn đây. Ôi chao, thơm lừng. Vị giòn rụm của vỏ bánh tan trong miệng. Vị ngọt bùi của rau quả. Vị béo béo của sốt mayonnaise. Món ăn đã sẵn sàng được dọn lên.
Chỉ còn chờ đợi xem đội chơi nào thắng ở vòng này nữa thôi. Hai đội hãy cố gắng lên để có cơ hội thắng cuộc. Thưởng thức các món ăn cùng tộc trưởng nào. Đây. Rồi chết phong thủy 10 triệu 10 triệu 10 triệu 10 triệu. Thu 2 vòng phát mất hứng rồi. Không mấy mình về luôn được không? Chứ chơi gì người ta thắng hoài vậy? Không hiểu luôn á. Tại bên kia to quá. Yên tâm đi, trò chơi này là một trò chơi họ thắng luôn đó. Ủa kỳ vậy anh? Trời ơi. Chắc chắn tụi em thắng luôn á. Thôi anh ơi, đừng. Vậy cho mình nhường đi. Mình không nỡ ha, không nỡ. Nếu như mình nhường cũng được thôi. Nhưng xui sao cái rương còn lại số 2 là rương 10 triệu, còn 2 rương kia là 0 đồng thì sao? Ha, ủa có gương 0 đồng đó anh? Luôn luôn có. Chà, vậy thì mình phải không nhường. Và ngay sau đây là trò chơi của chúng tôi, xin mời. Trò chơi này có tên gọi là bàn thắng vàng. 3 người trong đội sẽ cùng chơi với nhau. Ok. Người đầu tiên sẽ cầm một quả bóng có nước này, thảy qua cho người thứ hai đứng ở vị trí này, và người thứ hai sẽ dùng cái đầu của mình đội vào người thứ ba. Trời ơi. Người thứ ba đứng đây hứng. Đó, hứng. Dạ, đổ Rồi sau đó đổ vào khung thành. Dạ. Sau 3 phút, đội nào mang về nhiều quả bóng còn nguyên vẹn hơn, đội đó chiến thắng. Còn nguyên vẹn nha. Có nghĩa là không bể, không bị đổ nước. Đội chúng ta khả năng sẽ thắng cao hơn. Không anh ơi. Anh đừng nói anh ơi, đừng. Thật sự là chưa có bao giờ trò nào tụi em khinh địch hết á. Đội nào chơi trước? Dạ xin được mời đội của Trà Ngọc ạ. Không, đội bạn đang ở thế ấy thì em mời đội Quả bạn. Thu Xì. Quả Thu Xì nè. 1, 2, 3. Rồi xong. Thắng quyết định. Đội đó chơi trước. Xin mời. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Vô nha. 3 phút. Em ném dưới lên nha. Chúc mừng bay đó. Ôi, tao không dám giật nữa. Sao mà dám giật? Bà Ngọc ở giữa thiệt chứ. Tiếp nhanh lên không? Nương nói như cái đội, nương nói như cái đội, nương nói. Anh đội đi đâu vậy? Hãy ngang thôi. Ủa mọi người ơi, em tội gì vậy ta? Nhanh lên. Nhanh lên Cái đó em không chọc quên đi anh hãy đồng đó. Khó lắm. Nhanh lên em, nhanh lên. Rồi Ngọc ơi. Ai à. Tự tao không chụp xong đó mà mày trời. Nó chưa có chụp xong à. Nhanh lên. Mệt mỏi quá. Hai tay cầm hai bóng lông. Chưa có chụp xong nữa. Ai à. Ngọc. Cái này phụ thuộc vào người chọi á, cái người chọi phải thông minh thì mới lấy được. Trời, bà Ngọc ở dở quá vậy. Ngọc ơi, chị biết anh à. Em chụp dính rồi, cái này em dính rồi mà. Rớt rồi không tính, cái đó không tính. Em chụp dính rồi nó mới rớt. Đi đi. Ngọc ơi, đó được rồi. Ôi. Các bạn ok. Ngọc ơi là Ngọc. Ok. Quá thì quá. Ok. Tiếp nào. Ok. Thôi, nhiều lên ơi, nhiều lên. Trời nhiều lên chị không kịp á. Không, trái nào không kịp thì em nhanh lên, còn trái nào mình nhanh lên. Trơn quá em không dám nhào ra. Chị, anh chụp hả? Tiếp. Rồi. Ngọc trở về kệ nó thí đi. Chị cố chấp quá hả? Trời ơi. Ơi em không dám nhào ra đó. Trời ơi, chưa nhanh quá à. Đây, chúng ta đi kiểm tra. Mình được 7 trái. Được tới 7 trái luôn á. Ten. Chúng ta sẽ kiểm tra thử bao nhiêu quả. Trong đây có một quả lùm ở ngoài vô không Đâu tính. có, em chọi ra rồi, cái quả lụm không. Em chọi ra rồi, cái quả lụm lúc nãy em chọi. Nó nằm đây Rồi, nè. đây. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7 quả bóng nước. Xin chúc mừng. Trò chơi này cái người thảy bóng rất là quan trọng chứ không phải là không đâu. 3 phút.
3, 2, 1 bắt đầu. Rồi. Ai da. Không có. Trời ơi, thảy vậy sao nhỏ đó đâu đứa con. Em cứ thảy vậy cho chị đi bé, chị thích. Trời ơi. Ngọc ơi, em tệ quá Ngọc ơi. Mà nãy ai chê chàng Ngọc tệ quá vậy ta? Đổi mạnh lên em ơi. Hồi nãy mày được mấy? Nãy mày được mấy quả? Dạ 7 quả rồi. Ôi ôi trời ơi, Giỏi quá. Gùng ơi, gùng á, gùng à, gùng. Ê. Rớt rồi. Hồi nãy em không có cái vậy có đúng không? Bao nhiêu đâu có Làm cho mất trai. thời gian của người ta hé gì á. Trời ơi. Em ơi, em chưa bể nữa. em ơi, em Chưa bể nữa. Trời mấy người. Trời ơi, con thảo cọc, cái cọc luôn rồi, cọc quá chơi cọc quá. Ai da. Rảnh không? Anh đánh cái giò là anh phép cái chân lại á. Nhìn anh. Nào. Đội này phối hợp hay quá ha. Mỗi người làm mỗi việc mà không ai chết ai chưa. Đội này thật sự có muốn chơi nữa Đây. không? Thảo ơi. Dạ. Em ơi. Sao quá. Để cái đầu đội, lấy cái đầu đội. Chuyện không có đơn giản như mọi người nghĩ đâu. Ủa cái mấy thời gian đâu vậy ta? Trời ơi. Ngọc ơi, Ngọc ơi. Ngọc, hồi nãy giờ em là dở nhất đó Ngọc. Dạ. Trời ơi Ngọc ơi. Không được. Thua nữa rồi. Áo quá rồi sao có đi vô người em không vậy ta? Trời, Ngọc nãy giờ chưa chụp được bóng nha. Ai da. Hồi nãy giờ Ngọc rớt phải 10 trái rồi đó. Ê, đã bộ luôn. Thôi em thấy tự hào chị quá. Hết giờ chưa? Không phải anh ơi, thông cảm. Bé Thảo nó bị lé. Em Nó đánh bị lé. Tại em chung không được chứ không. One, two, three. Trời ơi, trời. Bà chê người ta lé, bà mới là người lé. Nước nhẹp rồi. Bỏ cuộc chưa? Nhanh đi mọi người. Chưa. Bỏ cuộc chưa? Ở gì? Bỏ cuộc chưa? Thôi hỏi đồng đội mình bỏ cuộc chưa? Trời ơi, cái này vô rồi nè anh ơi. Trái hồng bô. Hết giờ luôn rồi hả? Đội này khó đếm quá. Đội này khó đếm quá. Đội chúng ta thua toàn tập. Đây là cái câu nói mà thua toàn tập là ở đây. Và không được ăn. Và trong tập này có một điều đặc biệt xảy ra nữa là chúng ta không cần khui rương. Ủa? Thì ba cái của em rồi nằm ở đâu cũng là của em mà. Đúng không? Bây giờ mình đâu quan tâm mà 3 triệu, 5 triệu, 7 triệu nằm ở đâu. Dạ. Gom lại vẫn là 10 triệu nằm ở đó. Đặt gương sao? Đó. Và cũng là đặc biệt là mình từ đầu cuối giờ lao động quá mệt mỏi. Đúng rồi anh, Không quá được ăn. mệt luôn. Đó. Đội em có những cái khiếm khuyết mà chương trình nên sắp xếp lại. Không phải tôi chụp dở mà con bé này nó bị lệch pha cái nó bị lệch cái nhìn. Trước khi chơi trò này nó đã khẳng định rồi, em bị lé. Bị lét kim. Là anh chụp không có vừa. Ở lộn anh chụp không có được. Chúng ta không cãi, chúng ta thua, chúng ta nín. Đúng rồi, lé kim, lé chỉ gì cũng là lé hết. Thua trong danh dự mọi người ạ. Sao gì? Thua trong danh dự ạ. Tôi trong danh dự. Làm gì còn danh dự mà Em trong thua danh dự. mà. Em ơi, liêm sĩ của tụi em nè. Mà công nhận đội này hay á. Thua là thua hết chứ không thắng lần vòng nào chứ. Tuyệt vời. Chứ không có thua 1, 2, 2, 0, 3, thua 3 thua hết. Trời ơi, đợi đầu. Bây giờ nè. Đầu luôn á. Bây giờ có một cái vòng thứ tư. Cái luật của chương trình là dừng bóng tất cả cùng ăn. Nhưng mình chơi luôn. Chúng tôi không cần ăn. Nếu chúng tôi thua, còn chúng tôi thắng thì chúng tôi lấy hết tiền của đội này luôn. Chơi. Chơi không? Chơi. Dạ chơi. Đó. Mắt là mình không ngờ chắc mình thua nữa đó. Em đã thua mà, các chị chơi đi. Trời luôn. Ủa? Đâu có gì mất. Ok. Một là mình lấy 10 triệu, hai là mình không cần ăn nữa. Đúng rồi. Ok, đồng ý. Đồng ý. Đồng ý. Chơi. Vòng bóng chúng ta có trò chơi phụ.
Còn bây giờ giọng bài ăn. Đây là một bàn chay phong cách Âu. Chúng ta thấy đây là bánh taco, là của đất nước Mexico. Exactly. Đó, đây là một bánh nó nổi tiếng bên đó như bánh mì Việt Nam mình vậy đó. Còn đây là nấm sốt vang. Còn đây là salad sốt gấc. Còn đây là súp Hạt sen với cả Cái em nói súp gì Ngọc? Súp gì? Sai Súp gì mà nấm ăn á? súp hồ đào. Dashi, nấu giống như dashi vậy đó. Chúng ta sẽ húp súp. chúng ta là tất cả đúng không mọi người? Ai à. Cái ốc chó nó to hơn chứ. Ngon quá nhỏ. Nó ngậy á. Tốt cho em bé. Đây là có hạt trong súp này, hạt hồ đào không? Hạt hồ đào rất là ngậy nha. Rất là béo, vừa đủ thơm, vừa đủ ngọt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cái này là người ta trưng thôi em, chứ không phải là cho tụi em ăn, tụi em thua rồi. Nếu mà là em làm món này em sẽ không cho củ cải trắng vào. Vì sao anh? Tại vì mùi củ cải trắng quá nặng. Nó đem sẽ thử át xem. đi tất cả những cái vị khác anh ơi. Thèm nhưng quá. nhưng mà em lại thấy nghĩ là có củ cải trắng nó mới có độ ngọt như vậy á. Đúng rồi. Tùy Nếu mà không nó sẽ không ra độ ngọt vậy đâu á. Không, tại vì ảnh không thích ăn củ cải trắng, ảnh nói vậy á. Mình sẽ dùng taco chay. Ngon, bánh giòn, rau ngon, sốt đậm đà, Ngon quá ha. hợp lý. Chúng ta sẽ thử salad sốt gấc. Ngon quá ha. Đã. Cái này Em ngon. không thích ăn đậu Hà Lan cho đến khi ăn món này. Ủa vậy là bình thường em không ăn mấy loại đậu à? Không, đậu Hà Lan là nó bị bờ bột bột em không thích ăn. Nhưng Nó mà béo. ăn ở trong này nó bột là nó không quyện vào cái ở kia ngon quá à. Vị chua vừa, rất thơm, mặn ngọt vừa đủ á, Dạ. hợp lý. Ăn như là trước khi ăn trộn em thấy ở trong đây vừa có tép của cam và vừa có tép của bưởi thì Anh nói tép em tưởng tép tôm gì vậy giống. Em định nói ủa làm gì có con tép. Nó nhẹ nhàng á, thanh thoát lắm. Thép bưởi, thép cam đó em. Em chỉ nói ăn cái này em tép ăn bưởi đây em. Thực ra cái này mình có thể để thêm avocado vô nó cũng ngon. Dạ. bơ ha. Ừ. Cái sốt nó thanh ha. Ừ. Nó không có bị kiểu cái sốt mà Bị ngọt liệm không bị ngọt liệm. dạ đúng rồi. Đây bây giờ chúng ta thử sốt vang. Ăn sốt vang bao giờ chưa? Dạ ăn rồi. Dạ ăn rồi thì không ngồi nhìn nha. Cái đó kìa sốt vang nấm sốt vang. Ngon quá nhỏ. Wow nó nhiều. Ở ngoài nhiều quá ha. ngoài Bắc thì những cái món sốt vang rất nổi tiếng. Có đúng không? Không, Đi ở sốt vang đây gần em cũng được vậy. lắm. Đây là bọc kho hơi giống sốt vang của miền Bắc nha. Hơi giống thôi nhưng mà ngoài bọn em nó sệt hơn như này này. Ủa nghĩ sốt vang là của Bò kho với sốt vang không liên quan tới nhau nha. là nó khác nhau mà ta. Ăn cảm giác là giống. Nhìn tổ màu tổ sệt sệt thôi. Ngon nha. Thơm ngọt chua vừa đủ luôn. Cái mùi rượu vang á nó sộc lên rất là dễ chịu. Rất ngon. Vô. Vô mời anh. Đây là trà Ủa ly chị đường hết rồi. xả nha mọi người. Chắc Linh bên kia quá. Đi đâu anh Ngọc? Tại vì thật ra bên này cũng không có ăn để mà uống đó. Cho chị xin nha. Tại vì chị xin, tại chị hết nữa. Biết sao bên chị ăn nhiều quá đó. Mùi rượu vang rất thơm. Cái nấm nào nhìn thấy không? Em nhìn đã thấy bự rồi. Bỏ vô miệng nè. Em cảm nhận được cái điều đó. Em cảm nhận được. Nó Cái dai nấm dai. nó to mà Thổi ghê ha. cái nấm nó to mà ăn nó dai cảm giác như giống như ăn bào ngư đó mọi người. Đúng rồi, chính xác. Không mà cái sốt vang này rất là vừa phải ha. Nhẹ nhàng. Dầu mỡ cũng rất là vừa phải. Hợp lý.
Không biết là hai em có thường đi chơi những cái nhóm như lần trước mình cũng thua tương tự vậy em? Không biết này đừng đi chơi nữa nha. Anh có kinh nghiệm, anh phải dìu dắt hai đứa. Trò mà tao nói cần kiến thức thì nó phát âm toàn thông tin sai. Cái trò mà cần cái sự đúng hướng lệch ánh nhìn. Tuyệt vời, vậy là đồng đội anh phối hợp tuyệt vời. Phối hợp nha. Sao anh em ít nói chuyện vậy con? Nói chuyện mạnh Nói chuyện nhiều lên vô. em. Ủa lên livestream để cầm cái áo dơ đứng hình vậy hoài hả? Nói 1 tiếng rưỡi anh, một lần like 1 tiếng rưỡi 2 tiếng. Bạn bé nó đói sao bắt nó nói nữa. Đâu nói về cái áo của chị Nói về chị áo Trà chị Ngọc rồi. ơi. Đứng lên. Với cái chất liệu chị ấy nói chiếc áo này 2,5 triệu thì sao? Ê, không có nói luôn. Hồi nãy là cầm như cái chất vải thì nó là kiểu như nó von á, nhưng mà nó nhám thôi. Là đồ dởm. Nó mỏng. Đồ điệu. Tầm khoảng set này tầm khoảng 200.000. Tầm khoảng 200.000. Tầm khoảng 200.000. Trời. Alo chưa? Stylist mày gọi stylist alo. Nó tiền mướn đồ không là cả triệu mà nó kêu em. Ngày hôm nay phải công nhận là nhiều món ăn ngon và nhẹ nhàng ha. Thanh đạm. Và đặc biệt là mình lấy được 3 cái rương luôn ha. Dạ. Mà sao mình có thể chơi dở vậy mấy đứa? Em chơi hay mà đồng đội em chơi dở anh à. Em hay chỗ nào? Tại em bị lé thôi chứ. Không mà công nhận mình thực sự hỏi là bí quyết của các bạn để có thể thua được 3 vòng luôn á. Đúng rồi, rất cần. Nhiều lúc mình muốn thua để nhường cái phần thắng. Tại vì cái vòng thứ hai là chơi U là bên đây ốm yếu quá, không được ăn uống đầy đủ nữa. Sao hồi nãy không tức như vậy đi? Bây giờ nói. Tại vì em đói quá anh, em đói quá em quạo. Lên đây, nó đi 5 tiếng lên nó đói. Mà gặp anh cho nó chơi thua nữa. Thôi như vậy, bây giờ thì vòng 4 mình sẽ cũng vẫn chơi trò chơi những câu hỏi về kiến thức. Đội mình thắng là vừa được ăn vừa được lấy 10 triệu. Đội mình thua thì không được gì cả. Đồng ý không? Nãy đã đồng ý rồi, giờ hỏi lại thôi. Dạ giờ đồng ý đi chứ con không biết sao nữa. Hiểu câu hỏi không? Sao không có chứng kiến này em? Dạ hiểu. Câu hỏi sao? Là mình chơi vòng 4, mình thi vòng phụ. Mình vừa được, nếu mình thắng á thì mình vừa được ăn, mình vừa được 10 triệu. Rồi. Còn mà thua thì không được gì hết. Nhưng mà vòng 4 là vòng ăn chung mà. Thì bởi vậy con mới nói. Nói gì? Nếu mà một khi con quyết định chơi thì con không được ăn. Nhưng mà vòng 4 là vòng ăn chung mà. À vậy hả? Vậy mình chơi. Chơi mà mình thua rồi đâu được ăn. Sao vậy ta? Mình chơi mình thua đâu được ăn. Vậy thôi mình ăn đi. Hồi nãy giờ tao tưởng tao đang ở trong băng đăng đầm sen. Có nghĩa là bây giờ á, em đã thua rồi. À. Thì bây giờ nếu mà em thua nữa đâu có gì đâu. Còn nếu mà em thắng thì em vừa được tiền vừa được ăn. Nhưng mà em thua em không được ăn, quan trọng là Em mà. Có em cầm 10 triệu em ăn lòi bản hỏng luôn á. Hiểu không? nhưng mà chơi là cái thua. Thua là không được ăn. Dạ. Hiểu không? Nhưng mà sao em chắc chắn em thua trong khi em có khả năng thắng? Ê, không ấy bây giờ anh Mà cái vòng 4 là vòng ăn chung. cho Thảo đi em đi ngủ. Hiểu không? Vòng 4 là tất cả đều được ăn. Dạ. Hiểu không? Hiểu. Hiểu sao? Thì mình vòng 4 mình được ăn hết. Không mấy tộc trưởng Nhưng mà đừng mình hỏi nó nữa tộc trưởng. Tộc trưởng chốt đi. Để tụi em vô đi. Ngay bây giờ đến với vòng thứ tư, xin mời. Rồi, chốt đơn, chốt đơn. Thưa quý vị thân mến, hôm nay là đại tiệc chay, chúng ta ăn toàn những món chay rất tốt cho sức khỏe. Và ngay bây giờ chúng ta gặp một nhân vật này là ai và liên quan gì đến chương trình ngày hôm nay? Xin mời clip sau đây. Xin chào tộc trưởng, các anh chị khách mời và quý vị khán giả. Em tên là Dương Yến Nhi, đang sống ở Bình Dương. Công việc hiện tại của em là kinh doanh trong lĩnh vực ẩm thực chay, đồng thời là sáng tạo nội dung công thức các món chay trên các trang mạng thông tin điện tử. Và sắp tới thì em cũng đang viết sách để xuất bản vào đầu năm sau, cũng là chia sẻ các công thức món ăn chay. Lúc trước em làm trong lĩnh vực truyền thông thì sau đó em mới chuyển sang là kinh doanh về mảng ẩm thực chay, thì cũng gặp rất là nhiều những khó khăn. Tuy nhiên thì với cái sự quyết tâm của em và được rất là nhiều mọi người ủng hộ thì em mới có thể là cố gắng và phát triển vận hành được công việc của mình và có thể có nhiều thời gian để học hỏi và nghiên cứu nhiều hơn về món chay. Ăn chay thì từ trước đến giờ mọi người cũng hay nghĩ là sẽ rất là thiếu chất, không có nhiều sức khỏe và rất là nhiều những cái quan điểm khác nhau về việc ăn chay. Thì tuy nhiên có một số thì cũng đúng nhưng một số thì chưa hẳn là như vậy, bởi vì khi mà ăn chay á, mình phải biết cách tìm hiểu để mà kết hợp cho đúng khoa học thì cái việc ăn chay nó sẽ giúp cho chúng ta có thể
có thêm nhiều giá trị dinh dưỡng cao hơn cho cơ thể, bởi vì các nguyên liệu trong nhóm thực phẩm thực vật thì rất là tốt và giá trị dinh dưỡng cũng gần ngang bằng với lại các nguyên liệu trong nhóm thực phẩm thuộc nhóm động vật. Cho nên là chỉ cần chúng ta biết xây dựng một cái thực đơn hợp lý dành cho cái chế độ ăn chay của mình thì cái việc ăn chay nó không bao giờ là thiếu chất cả. Và hôm nay em xin mời tập trưởng, các anh chị khách mời và quý vị khán giả một món bánh công thức mới của em, đó là bánh khoai lang tím ngũ cốc. Thì bánh này không chỉ ngon, không chỉ đẹp mà giá trị dinh dưỡng cũng rất là cao. Bánh này nguyên liệu chính là khoai lang tím và các loại hạt ngũ cốc khác nhau. Phần vỏ thì sẽ gồm có hạnh nhân, hạt óc chó, bột yến mạch, nho khô, dừa sấy và dầu dừa. Phần nhân thì gồm có khoai lang tím, nước cốt dừa, sữa đậu nành, bột bắp và bột rau câu để tạo nên phần nhân mềm mịn và sánh dẻo. Tuyến mạch tốt lắm á. Đây, quá đỉnh ha. Các món tráng miệng. Dessert. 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 Có được ăn hay không? Sau khi chúng ta nhìn thấy sản phẩm rồi chơi trò chơi thông minh thì chúng ta mới biết được ai là người ăn và lấy được tiền hay không. Trò chơi nghe áp lực á. Chơi thông minh. Vì sao? Đội cho em rất áp lực. Vì sao? Từ đầu giờ ăn sung sướng mà bây giờ thua cái không được ăn là cũng mất hết 10 triệu nữa. Tôi tiền không quan trọng gì. Người ta còn gì để bắt đâu. Long kêu thôi không chơi nữa anh. Đàn ông một khi đã quyết là phải chấp nhận. Mà nó đâu phải đàn ông đâu. Nó chồng rồi. Chị buồn cười. Sau đây xin mời cô gái nữ chay Bình Dương xuất hiện. Nữ chay. Đẹp quá à. Xin chào em, anh thấy em là rất là quen luôn á. Dạ, chào anh chị. Em là chị. Wow. Mình đã từng gặp nhau trước đây chưa cô gái? Dạ gặp rồi. Mình gặp nhau ở đâu? Em là cụ nhân viên Điền Quân. Thưa quý vị, cô ấy ngày xưa là làm công ty Điền Quân nhưng mà chịu nhiều áp lực và tổn thương tinh thần nên về mở quán chay cho Thăm An Lạc. Dạ không, cái lúc đó là em đã ăn chay rồi và vào Điền Quân là mọi người cũng rất là ủng hộ ăn chay. Mỗi lần mà đi dự tiệc có anh Giang với tất cả các anh chị nhân viên Điền Quân ấy thì cũng gọi phần chay riêng cho em nữa. Cho nên là công ty cũng rất là ủng hộ việc ăn chay. Cho nên mới làm một số chay. Dạ. Bây giờ mời em giới thiệu về đồ ăn của em mang đến nào. Dạ, ngày hôm nay thì em đem đến một cái món bánh giống mình coi clip vừa rồi. Đó là món là bánh khoai lang tím, ngũ cốc và các loại hạt. Cái này là món đặc trưng của nhà hàng em. Đó là một cái mẹt thập cẩm gồm rất là nhiều món. Chắc là hồi mình ăn cái em chia sẻ thêm. Rồi, được không? Cảm ơn em đã xuất hiện ngày hôm nay. Và xin hỏi là tại sao mình tự nhiên mình phát tâm mình ăn chay vậy? Dạ, em ăn chay cũng hơn 10 năm rồi. Mục đích em ăn là đầu tiên là ăn vì em rất là yêu thương động vật. Ăn chay ngoài cái việc mà đem đến giá trị cho bản thân em, cho những cái lợi ích mà em mong muốn, thì nó còn đem đến những cái giá trị cho cộng đồng, cho xã hội và môi trường sống. Như cái việc là bảo vệ môi trường. Nếu mà các anh chị có tìm hiểu thì thật sự ra là em cũng muốn là truyền cảm hứng đến cho mọi người. Nếu như mình chưa ăn chay được thì mình có thể là ăn cái chế độ là giảm thịt. Nó cũng là một cái việc rất là tốt để mà mình nhưng mà một tướng này sao giảm thịt được? Thịt quá trời. Đau quá. Bây giờ là mình đã có gia đình chưa em? Em là
chuẩn bị cuối năm nay cưới rồi. Chồng em là cũng ăn chay trường luôn. Ôi chồng ăn chay trường luôn. Hai vợ chồng ăn chay trường rồi chuẩn bị cưới cuối năm nay. Sau này đẻ con ra thì cũng cho con ăn chay trường luôn. Sau này nếu mà đám cưới có làm cỗ chay không? Đúng không? Dạ có ạ. Ồ. Dạ. Ủa tính đi đám cưới ta hả? Trời ơi trời. Bây giờ vậy, sự xuất hiện của em sẽ chứng kiến sự tàn sát lạnh lùng với hai đội. Vì đội này đang ăn từ đầu tới giờ, đội này chưa ăn được miếng nào, và đội này hiện tại đang giữ 10 triệu đồng. Bây giờ một câu hỏi duy nhất về kiến thức liên quan tới đồ chơi, để hai đội trả lời. Nếu trả lời đúng thì đội này sẽ lấy được 10 triệu và ăn hết toàn bộ món ở đây, và đội này ngồi nhìn. Còn đội này tiếp tục chiến thắng thì tiền vẫn giữ và ăn tiếp tục, và đội này vĩnh viễn không bao giờ được ăn trong chương trình này. Vĩnh viễn. Và đây là đội, nếu như vòng này mà đội này thua luôn thì đây là đội có thể là duy nhất sau 6 mùa thiên đường ẩm thực chưa bao giờ được ăn. Sợ luôn quá à. Gia đình sẽ xa lánh các bạn. Kỷ niệm đẹp đấy mọi người. Em muốn về. Đẹp ha. Bây giờ câu hỏi duy nhất, ai biết thì giơ tay giành quyền trả lời ngay lập tức. Hãy cho biết ngôi chùa lớn nhất thế giới. Giơ tay. Mời. Dạ thưa anh là chùa Tam Chúc ở Hà Nam. Chùa Tam Chúc là ngôi chùa lớn nhất thế giới. Chính xác. Chính xác. Đây là đội kỷ lục sau 6 mùa không được một cái gì ngoài sự xa lánh của xã hội. Gia đình dùng mỏ bạn bè xa lánh. Anh đừng có đẩy qua đây quá, tội đội bạn tuổi thơ. Con bé nhắc hoài thua không được anh. Rồi, bây giờ sao mình ăn sao nè? Dạ bây giờ chắc là mình ăn thử cái món trước đi. Dạ. Món khai vị trước rồi mình sẽ ăn. Trời ơi, cái mâm nhìn đẹp, trang trí đẹp quá à chị ơi. Đây là món gỏi ha. Em đừng ăn chay nữa, em xả chay đi. Dạ. Cái này cũng rất là ngon ạ. Cái này là xiên nấm nước. Mà Cái này là chị ơi, cái này là làm version giống chả đùm phải không chị? chả đùm á anh. Đây, xiên à. Này ốm nè Long. Thật ra là Cái nào? Tròn á. Này đúng không? ngon đó. Dạ. Rồi, nói chung là ngon. Bây giờ ăn thử đây được chưa? Dạ. Bánh khoai lang tím Với ngũ cốc, đúng không Nhi? Chị ơi cái sốt cái này làm bằng cái gì đấy chị mà trông ngon đấy? Có mật ong không ạ? Dạ cái đó là không mà mình có bỏ cái ngũ vị hương là các loại thảo mộc mà mình dùng để nấu phở á. Ừ. Nấu với Nhưng lại có đường sực nó quá. sánh Nè. lên. Ngon à. Có mọi người cho ăn thử đi được không? Lên đây em Được cho. đâu, thua mà. Lần nào không có 10 triệu rồi anh. Bây giờ anh nói tụi em nghe nè. Tụi em chấp nhận đắng cay, mục đích là gì? Ăn và lấy 10 triệu của người ta. Không, tôi không có chuyện đó. Cái này là tôi nói tự thống nhất, tôi đâu có biết cái gì đâu. Hồi nãy em cũng nói mà. Câu hỏi đó tôi cũng biết nữa. Bây giờ nè, ba đứa nghe lời anh, ăn liền. Ăn liền. Ăn liền. Ơ kìa. Làm hành động gì đấy mọi người? Không phải cái này ngon thật sự luôn đấy. Dạ đúng rồi. Mọi người Ôi, ôi. Ăn cái này là Nó nó béo béo. mà anh bị rung người không á. Sướng á. Không, em nói vậy không hay. Trời, nó béo như trà ngọc vậy. Không mà. Ê, cái gì vậy? Anh bị rung người không á. Sướng á. Nhưng mà Có cái gì ta? nó gầy quá à. Do Gián điệp, gián điệp. Đây, thay mặt chương trình gửi tới cô gái Bình Dương một món quà gọi là kỷ niệm với chương trình. Cái này thiệt á. Thiệt. Còn mấy đứa đợi anh xíu, anh đi lấy tiền cho mấy đứa. Dạ, mấy đứa bên này nè. Biết không mấy đứa? Mấy đứa đợi xíu, anh gọi taxi cho. Ủa mình không mở gương cho hồi hộp hả ta? Còn hộp gì nữa? Trời ơi, 10 triệu. Chúc mừng các bạn 10 triệu đồng kèm theo sự hãnh diện của gia đình. Vinh dự. Và cũng cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Các bạn sẽ ra về với sự xa lánh của những người bạn bè đồng nghiệp. Cảm ơn Di đã đến với chương trình, mang tới nhiều món ăn ngon. Và cảm ơn quý vị khán giả xem đài đã dành thời gian theo dõi chương trình Thiên Đường Ẩm Thực của chúng tôi.
Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điện Quân thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Xin cảm ơn nhãn hàng nước mắm Clement đã đồng hành cùng với chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại. Đừng đưa nè, đừng đưa cho thấy đội mình tự hào nè. Đừng đưa. Phúc. Ta sẽ là tộc trưởng. Đây là tộc trưởng, còn đây là cái gì tưởng? Tổ trưởng tổ dân phố. Nước mắm Colourman đậm đà hương vị truyền thống.